Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối 173, ngay khi trận chiến giữa Diệp Phàm và đám người Vương gia đang diễn ra căng thẳng thì bất ngờ, Thương Long lão nhân của man tộc hiện thân. Sự xuất hiện của những vị đại năng man tộc lập tức khiến thế trận chiến đấu đảo chiều, chỉ trong nháy mắt, một cuộc càn quét diễn ra. Nhất thời, khí thế đại quân man tộc tăng vọt, lần lượt quét sạch đám người Vương gia, còn mấy tên cầm đầu Vương gia lúc này cũng bị Diệp Phàm đẩy lui. Trước tình thế nguy hiểm ập tới, đám người Vương gia không còn dám chiến đấu nữa, bọn chúng quay đầu lập tức bỏ chạy. Đúng như kế hoạch, sau khi quét tan tàn quân còn sót lại, Diệp Phàm dẫn quân truy sát, đánh tận tới sào huyệt của Vương gia. Tại đây, Diệp Phàm vừa tới đã cùng các vị đại năng của man tộc đánh cho đại trận hộ tộc bên ngoài vỡ vụn từng tầng, gia chủ đương nhiệm của Vương gia tháo chạy thảm hại, chỉ còn biết dựa vào tàn quân để kéo dài hơi tàn. Thế nhưng, trước khí thế như trẻ tre, Diệp Phàm một mình xông vào từ đường Vương gia, dùng sức mạnh thánh thể vô thượng đập tan từng tầng cấm chế. Tuy nhiên, bài tẩy thực sự của Vương gia chưa bao giờ là các trưởng lão hay lão tổ, mà chính là chân thân Tổ Vương từ thời vạn cổ đang ngủ say. Bởi vậy, Vương gia khi lâm vào đường cũng đã không tiếc tiêu hao toàn bộ khí vận của gia tộc để đánh thức Tổ Vương đang bị phong ấn, đây chính là quân bài bảo mạng cuối cùng của họ. Rất nhanh, khi Diệp Phàm cùng các vị đại năng man tộc vừa tới sào huyệt, cuối cùng thì cũng là lúc đám người Vương gia bắt đầu nghi thức kêu gọi Tổ Vương. Chỉ trong nháy mắt, khi đám người Vương gia quỳ xuống thực hiện nghi thức thức tỉnh Tổ Vương thì không lâu sau, khí tức ngút trời đã tản ra. Tích tắc qua đi, thân ảnh một lão già khổng lồ cũng liền xuất hiện, lão chính là Tổ Vương của Vương gia. Khi Tổ Vương xuất hiện, toàn bộ mặt đất Bắc Nguyên rung chuyển dữ dội, núi sông sụp đổ, trong cấm địa, vương tộc vô tận ánh sang vút lên không trung. Linh khí giữa trời đất điên cuồng hội tụ về quanh người Tổ Vương. Chỉ riêng việc giải phóng một luồng khí tức thôi đã khiến tâm trí các tu sĩ phía sau đại quân man tộc phải chấn động. Cuộc đối đầu giữa hai luồng sức mạnh, chí cường lập tức đẩy cuộc chiến diệt tộc Vương gia lên tầm vóc quyết chiến cấp chí tôn. Kết hợp với mạch truyện nguyên tác cùng góc nhìn cá nhân, trận chiến này của Diệp Phàm nhìn qua thì có vẻ chiếm thế thượng phong, nhưng thực chất lại nguy cơ bủa răng khắp nơi. Nhiều khán giả thấy Diệp Phàm càn quét thế gia thì cảm thấy Tổ Vương của Vương gia chẳng qua cũng thường thôi. Nhưng Tổ Vương của một thế gia hoang cổ có kiến thức và sự hiểu biết về đạo vượt xa các tu sĩ đương đại. Thánh thể tuy vạn đạo phục tùng, nhưng Tổ Vương đã nghiên cứu sâu về đại đạo suốt vô số năm. Trong tay chắc chắn nắm giữ mảnh vỡ đế binh từ thời thượng cổ do Vương gia truyền lại, cùng các chiêu bài ẩn giấu như tổ đạo sát trận. Diệp Phàm muốn chảm sát đối phương tuyệt đối không thể dễ dàng như đổ sát thế hệ hậu bối Vương gia được. Hơn nữa, Vương Đằng trước đó đã may mắn thoát khỏi hỗn chiến, lúc này rất có thể đang ẩn nấp trong bóng tối rình rập cơ hội. Một khi Diệp Phàm và Tổ Vương giằng co, Vương Đằng nhất định sẽ nắm lấy sơ hở để đánh lén. Hai mối ẩn họa chồng chất khiến chuyến đi phạt Vương gia lần này của Diệp Phàm vô cùng hung hiểm. Suy nghĩ ở một góc độ khác, việc hoạt hình sắp xếp tình tiết ép Tổ Vương xuất thế cũng là sự rèn giũa đôi về cả tâm tính lẫn thực lực cho Diệp Phàm. Đường phục thù của Diệp Phàm phần lớn là thuận lợi, ít có kinh nghiệm sinh tử chiến với các cường giả lão làng cùng cấp độ. Sự xuất hiện của Tổ Vương Vương gia vừa hay ép Diệp Phàm phải bộc phát toàn bộ tiềm năng thánh thể, hoàn thiện con đường tu đạo của bản thân trong trận chiến sinh tử. Nếu Diệp Phàm dẫm bằng Vương gia một cách quá dễ dàng, thiếu đi một trận huyết chiến ngang tài ngang sức thì tuyến trưởng thành của thánh thể sẽ trở nên trống rỗng và nhạt nhẽo. Sự xuất hiện của Tổ Vương vừa hay lấp đầy sức căng cho đoạn tình tiết này, giúp đại kịch phục thù trở nên có chiều sâu hơn. Khác với những màn chém giết quy mô nhỏ trước đây, lần này là thánh thể đại chiến với Tổ Vương lão làng. Hai loại đạo tác hoàn toàn khác nhau và chạm này lửa, quy mô cảnh chiến đấu và cấp độ kỹ xảo chắc chắn sẽ đón nhận sự nâng cấp toàn diện mới. Chỉ riêng vài phân đoạn giao thủ ngắn ngủi trong trailer thôi cũng đủ thấy bản chính thức chiến đấu chấn động đến mức nào. Vương gia vọng tưởng dựa vào Tổ Vương để xoay chuyển kết cục diệt vong, đến cuối cùng cũng chỉ là sự vùng vẫy trước khi chết. Một thế gia hoang cổ cậy vào dư uy của tổ tiên mà càn quét thế gian, lại quên mất vòng tuần hoàn đại đạo thịnh cực tất suy. Diệp Phàm mang trên mình thánh thể, gánh vác muôn vàn nhân quả và chấp niệm, tâm phục thù kiên cường không gì phá nổi. Dù Tổ Vương có thực lực mạnh mẽ, cuối cùng cũng khó lòng thay đổi định cục Vương gia bị tiêu diệt. Nhưng trận quyết chiến này sẽ không kết thúc nhanh chóng, Tổ Vương trước khi bỏ mạng nhiều khả năng sẽ bộc phát những manh mối bí ẩn về Bắc Nguyên, thậm chí là cả Bắc Đầu tinh vực, làm tiền đề cho hành trình đến giao chỉ đối đầu với các thế gia chí tôn sau này. Vậy thì liệu trận huyết chiến này sẽ còn gay cấn thế nào? Cùng chờ đợi tập phim mới nhất các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.